Hôm nay là ngày mùng 9 tháng 7. Mùng 9 tháng 7 chính là ngày sinh nhật của anh Sang Nguyễn Thanh. Anh Nguyễn Thanh Sang sinh ngày mùng 9 tháng 7 năm 1989. Và giờ đây thì nhân ngày sinh nhật của anh Sang, em chồng xin chúc anh Sang sinh nhật là vui vẻ, chúc anh tuổi mới nhiều niềm vui, có được sự thành công trong công việc cũng như là trong cuộc sống, ngày càng thành đạt hơn. Em chồng xin thể hiện bài hát là chúc mừng sinh nhật của Phan Đình Tùng để gửi đến sinh nhật của anh Giang. Ngày hôm nay ta cùng ngồi ăn nơi đây, mọi người bên nhau ta hát mừng sinh nhật. 1, 2, 3 ta cùng thổi tắt nên. Happy birthday, happy birthday to you. This day on together we'll be, and we'll all sing it for your birthday. 1, 2, 3 we blow out the candle. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ngày hôm nay ta hoan nơi đây, mọi người bên nhau ta mừng sinh nhật. 1, 2, 3 ta cùng thổi tắt đèn. Happy birthday to you. On this day, on together we'll be. We all sing for your birthday. 1, 2, 3 we blow on the candles. Happy birthday anh Sang. Chúc mừng anh Sang, chúc anh Sang sinh nhật thật là vui vẻ. Cuối là bài hát không có lời gì hơn. Em chồng chúc anh Sang ngày càng được thành công trong cuộc sống. Và nhân đây cho em chồng gửi lời cảm ơn đến anh Sang vì những đóng góp của anh Sang, sự cố gắng của anh cho chính bản thân anh và cho gia đình. Đã là trường động lực và có ý nghĩa rất là nhiều. Trong đó em chồng cũng là một người được anh Sang dìu dắt, nên là nhân dịp sinh nhật này em xin là gửi những lời chúc tốt đẹp nhất đến anh Sang và xin dành lời cảm ơn sâu sắc đến anh. Chúc anh sinh nhật thật là vui vẻ. Happy birthday to you. Bye bye.